Hello anh em, chào mừng anh em đến với kênh YouTube của mình. Mình là Long. Thì bắt đầu từ hôm nay mình sẽ chia sẻ cũng như là có những cái tutorial về Unity thì mong rằng anh em sẽ ủng hộ. Thì cái series đầu tiên mình sẽ làm đấy là một cái game puzzle, là game giải đố. Để chúng ta sẽ tạo project ở đây. Thì trước khi vào những cái video của mình về cả sau này chẳng nữa ấy, thì mình có một số cái lưu ý cho anh em là như thế này. Những cái video này là mình làm là mang tính chất là chia sẻ là chính, cũng có thể coi như là những cái devlog, game devlog, cứ nghĩa là mình làm rồi mình quay lại, mình edit rồi mình post lên thôi. Đây cũng không phải là tutorial hẳn, mà cũng không phải là cái class course, tức là dạy học ai hay gì đấy, cho nên là đôi khi mình sẽ không giải thích mà mình cứ làm thôi. Đấy, tùy chỗ nào mình giải thích, hoặc là có những chỗ mình không giải thích. Đấy, thì mong anh em lưu ý những cái đấy, không là một số người xem thì bảo là video dạy hay là cái gì đấy hay là như nào mà lại không không nói rõ chỗ này chỗ kia. Bây giờ Google không tính phí, đơn giản là mình chia sẻ lại cái quá trình mình làm ra những con game, mà cái này sau này sẽ là những sản phẩm mà mình up thật, có thể lên store này store đó thật, chứ không phải là làm chơi. Đấy, mong anh em thông cảm cho đấy. Thì hiện tại mọi người có thể nhìn là bản Unity mình đang dùng đấy là bản 2018.3.8.1, nghĩa là bản gần nhất, là bản nói chung là nó là bản cuối của 2018, bản ổn định nhất của 2018 rồi, còn 2019 mình không nói. Đấy, là như thế. Thì đầu tiên là mình sẽ vào cái đầu tiên series này sẽ là cái phần tạo project, như mọi lần mình làm thôi. Khởi tạo một cái project nào đấy thì mình sẽ làm những công việc đầu tiên đấy là bố trí các cái thư mục. Anh em nào đã quen rồi thì có thể bỏ qua những cái video tiếp theo, mình cảm ơn. Còn không thì có thể xem lại hoặc là view qua một chút để xem là mình làm như thế nào, hợp lý thì theo, chưa hợp lý thì có ý cho mình, vậy thôi. Thì đầu tiên mình sẽ cái thư mục định của UT 2018 này nó sinh ra như này thì mình cũng kệ nó thôi. Mình sẽ tạo một cái thư mục, đặt dấu shift trừ đằng trước, ghi là Long tên là H, tên mình, hoặc là ghi là Mai Suộc cũng được, tóm lại shift trừ để làm sao để cái thư mục này nó sinh ra, có nghĩa là tóm lại cái trong tất cả những trong cái này là của mình, script rồi các thứ là của mình. Còn những khác mình import thêm vào ấy, thư viện thì nó sẽ ở ngoài, mình không quan tâm. Như này để mình biết cái này là của mình, vậy thôi. Thì trong cái này mình tạo như những cái project khác thôi. Đầu tiên là scene này, tiếp theo đấy là script, là hai cái là hay dùng nhất. Tiếp theo đó là tiếp theo đấy là animation. Đấy, trong animation thì nó có thể sẽ có hai cái, một là animator, nhiều người để chung cũng được, nhưng mà mình thì mình thích để như này, animator để riêng cho nó dễ. Chỗ này là animation. Sâu trong thư mục, những thư mục đã phân nữa thì đấy là tùy vào cái độ lớn của project. Nếu project nhiều thì có trong animation này thì là character animation này, hero animation này, rồi là optical animation này, các thứ thì đấy là tùy. Và cái này là mình sẽ tạo cơ bản thôi. Đây là có animation này, scene script này. Tiếp theo này sẽ có thể một vài phần đấy là material. Đấy là những cái mình tự custom ra mà không phải là các cái khác. Cũng có thể là thêm một số cái shader. Có thể những cái này mình sẽ có những cái mình không dừng đến, nhưng mà mình cứ tạo hết cho nó gọn gàng, mình thích gọn gàng. Đây, thêm một cái là texture lưu những ảnh nhất các thứ. Thì một số người để là sprite, một số người để texture, cái đấy tùy bạn thôi. Và để là ảnh tiếng Việt cũng được, chả vấn đề gì. Tiếp theo đấy là sau texture rồi thì nó sẽ là phần nhiều người đã sẽ phân kiểu như là art đấy. Trong art thì có texture, model các thứ, nhưng mà mình sẽ để riêng này cho dễ. Đấy, model tương đối là cũng là khá khá là đầy đủ rồi. Animation này, material này, model, scene, script, shader, texture. Rồi còn một cái nữa đấy là sound là liên quan đến phần âm thanh.
thế thôi. Đây là những cái này, một cái project mới tạo ra mình sẽ tạo những cái này, mình chưa biết làm gì nhưng mình tóm lại mình sẽ tạo những cái này trước. Đấy. Sau khi là tạo project mặc định ONG xong thì mình sẽ tạo cái này trước để sau này làm việc cho nó dễ. Rồi, đây là cái phần thứ nhất, là cái phần mà khởi tạo project và bố trí tạo các cái thư mục. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Hẹn gặp lại anh em trong những cái clip tiếp theo.